Câu hỏi: khi nhập data bị thiếu lên hệ thống thì phải làm thế nào? Khi hệ thống lỗi, data không đổ về Pushsale thì sẽ thao tác như sau để không làm mất contact. Bước 1. Đăng nhập tài khoản admin. Bước 2. Vào mục 2.6 Import Excel hoặc 12.8 Import Excel. Bước 3. Tải mẫu Excel có sẵn form và điền hết tất cả các cột, trừ cột sau bao lâu không bắt buộc phải điền. Bước 4. Click vào dòng Chọn file Excel vừa làm, rồi click dòng Upload. Bước 5. Nếu hệ thống báo upload thành công thì kích vào nút Hoàn tất.